coi chân công coi chân đựng thoại nha mẹ, cân chắc lại nha mẹ. Thoại có được cái loại được luôn à. Phải đụng đâu mà uống đẹp chứ. Có mẹ cái viên dưới đây này quấy dưới cái viên ở đây đẹp chứ này. Tôi dùng ở dưới đây nha. Tôi dùng tới gốc nó tôi dùng á. Ủa cho kỳ view dùng mới được đẹp luôn. Quá bớt em. Rồi về sơ đó. Đi vào nguồn thủy mất á. Đấy. Đẹp đi chơi chứ. Wow. Đẹp chứ. Thằng biết đi. Ủa mấy cái mặt đi vậy. Sao đi vậy? Này nó đẹp. Mấy cái kia lúc này thấy chứ. Đây mày cái phim nó ngồi đỏ quá cũng đào là. Gói đó của mẹ Thuyên là gói đó. Thuyên là ngôi đó. Riêu. Điều mẹ đó. Đó là tự ngôi điều Thuyên. Coi mắt Hương đẹp hơn. Có đéo lại kính à. Con chưa đi coi đẹp hơn. Bố lại cho cái kính đó nhắn. Mà chưa ăn kia để thì mơ mơ. Đây ban á. Bao cái trống á. Nó để ở đây lại cho. Nghe tiếng sẽ cũng mãi. Tiếng sẽ cũng rồi. vô chú xá rồi những luôn rồi những luôn cái địa điểm đâu nằm ngay cái chỗ mình quay quả những ngay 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 cái địa điểm mà mình quay nữa mình đi rồi mình từng
tí đấy này. Rồi chụp hình mẹ nữa. Đã chụp bác khóa đi bà. Cho kẹo ở nhà mình vô đấy của anh được mình chứ đừng còn nói á. Cái phong đi này hả? Ai để ý bố? Ở đây em nè. nói rồi không Nó sạch tính Ở đây rồi. em nè. Đây là chơi nè. Ở đây em được không? Đây này nó có được cái gì Đây này kia cái dạng bán tí cảm thấy được. đây quá rõ rồi đó bắn lên mặt mình luôn mà mình đứng đây mình tầm cao đây là bắn lên mặt mình luôn mà mô từng đoàn đấy đó Ê bạn ơi, bạn chụp sai chỗ rồi. Được đến luôn rồi đó. Ở đây được đến luôn. Sao mà trên TV chụp? Quay xuống lưng cùng đường luôn. Quay xuống lưng cùng đường luôn. Chắc là đẹp chứ chị. Đây, kéo té. Được chưa? Được chưa? Rồi, rồi. Đây nè, bố phẹt luôn. Rồi, Sophie chụp xong. Ở đây à? Sophie chụp luôn. Rồi, đợi nữa. Tháng mình mệt, cho chị Sophie chụp hình người ta. Rồi, thôi đừng đi. Thôi Sophie đừng xuống đi con. Ngồi đây chụp sao được. Đó, đưa cái đó, đừng có đưa cái đó. Em được lấy đó. Bắn lên, đâu đưa ra. Stop đi. Để cho chị Sophie thôi.
mới quay 10 phút thôi mấy, 17 phút rồi. Hai đứa quay đây rồi. Từ